Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình. Mình là gà CF đây. Thì sau một thời gian vắng mặt không ra clip mới nữa vì một số lý do, thì hôm nay mình đã trở lại. Mong các anh em vẫn ủng hộ mình nha. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với CF Movie và đến với một con hàng cực kỳ hot luôn. Không phải là hot mà nó cực kỳ khủng. Đó là bị thần chiến tranh. Cậu Lightning Zoom 6 nòng. Bắn rất là sướng. Rất là nhiều đạn này, xạ đạn hay rất kinh. Em có biến con gì anh cũng sơi hết này, tuyệt vời rồi. Tơ đi đâu đây tơ, đâu cái nhà đang cháy. Còn tơ không thấy mình luôn nè. Từ từ đi qua từ từ cái gì qua từ từ thôi cậu ơi cậu cậu ăn thức già cậu ỉa mới ra từ thôi. Thì thời gian qua mình không thể làm clip cho anh em xem, hôm nay rảnh rỗi làm clip cho anh em xem luôn. Ui dồi ôi ấy nồi what the fuck. Sơ thử luôn, sơ luôn vào đây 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 một em hai em ba em vào đây. Ui rồi xong rồi, sorry Mạnh nha. Lỗi kỹ thuật nho nhỏ đã biến khẩu vô tình, biến khẩu Lightning Gun của mình thành khẩu RBK VIP. Rồi rất là xin lỗi, sorry. Một sự cố vô cùng nho nhỏ thôi, chả gì to tát mà việc mất vũ khí chính. Đấy, lỗi rất là nhỏ thôi. What the fuck. Rồi mình đang chơi con robot rất là sướng. Rồi ôi, một tiếng nữa là 4k nữa rồi. Này hero chắc quên mà. Tặng cho em cái kia. Ôi giời, em cho em đấy. Em cho em đấy. Thời gian không cho phép chúng ta ở bên nhau. Không, chạy thôi. Thì hiện tại mình đang chơi con nhân VIP nha. Con nhân vật có thể các bạn cũng đã biết, thấy nó khác rồi, nó chạy nhanh hơn con nhân vật thường. Thì nhân vật VIP mình không mua nha, mình được tặng nhá. Xài tặng thôi. Ôi giời té. Chạy lẹ là sẽ lên này rồi ăn nói đây, xả đạn vô tư, cứ việc mà xài chả gì phải xoắn. Đó, tơ minato đây này tơ, đây tơ chiều về lại. Các em cứ việc lên này, chẳng việc gì phải sang, việc gì phải sang, việc gì phải sang, việc gì phải sang, việc gì phải sang. Chân ta tơ này. What the hell. Đù. Thì có thấy niên nào lên không nhờ? Không thấy thanh niên nào lên luôn. What the fuck. Nào, ra làm lá trắng bảo vệ cho anh em. Bảo vệ cho anh em. Cực. Đâu phát. Hai đạn. Ui rồi ôi, thầy nhanh đấy. Nhanh tay đấy, ổn ảo phát. Em thấy chị Aero đang quanh quanh đâu đây. Nào. Rồi, chào chị. Chào chị. Chào chị. Chúng ta không được về nhau. Chúng ta không nhau. Xóa luôn, chết nghe cu. Gì nào? Đúng nhiên, what the fuck. Chết. Chết. Tôi mơ chết ngay.
Máu qua nghe luôn ngay. Bắn chúng có ghẹ vẫn đứng nhiên cho nó bắn đó nha. 2 viên. Rồi, sơi thôi. Chạy đâu khi nhà đang cháy. Chạy đâu cho thoát. Một mình cân cả hai hero. Vời. Rồi. Cầm thần chiến tranh trên tay rất là tự tin để tỏa sáng. Nhưng mà nãy giờ chẳng có pha nào mình tỏa sáng được cả. Tôi đen tôi lùi. Đen tôi lùi. Ôi rồi té luôn. Ôi rồi nhỏ rồi. Nhỏ rồi. Rồi nhiên gặp Akavip đứt hộ báo. Bắn đi không nậu luôn. What the fuck. Ôi rồi Thompson không phải là bớt cao vấp. Ôi rồi. Tất cả nhiên tụi dâm đông VL. Hiên vãi ra đấy. Rồi đây nè em ơi. Ôi. Ê lòi. Đấy. Đấy cái lợi hại của con zoom nó thấy wow thì bé hơn đấy. Rồi máu qua phép. Rồi tụt top rồi. Ui rồi ôi. 1 giây nữa thôi. Chạy mới hòa hoành ra đấy. Đây gì đâu em ơi. Ôi rồi ôi. Tí. Adu. What the fuck. Tuyệt vời. Rồi số trời đã định là mình trong tụ dâm cho nha. Thùng hàng này rồi. Tuyệt vời. Nhảy lên thành người cái ở trên ngay chỗ mình vừa đó luôn. Đấy, cạn lời. Rồi thanh niên cũng cầm lạc thanh gum. Rồi giờ thì em nào lên đây nè. Lên đây nè. Định em ơi. Định em ơi. Đây này. Rồi 2 cậu lạc thanh gum. Việc gì phải xoắn. Lên đây. Ô hết đạn rồi. Ôi rồi việc gì phải xoắn. Xoáy vơ vãi. Việc gì phải xoắn. Em hết nào vậy em chết ngay em ơi. Việc gì phải xoắn. Rồi ơi. Ê loại. Em ơi. Ngu rồi. Lú độc ở đây. Lên đây em ơi. Phê loại. Rồi nha, em nào muốn thần chiến tranh xử lý cái việc này. Chị cương quá, em cương mà em ơi, cương nè. Này thì cương. Nên là anh cương là em cương cả người lẫn rôm. Ôi rồi thành rôm rồi. Nhỏ rồi. Đâu rồi. Ôi rồi nhìn nhanh chân vãi đấy. Nhanh đấy. Nhanh gì giờ phải chết thôi. Lọt vào đầm lầy Zumbai thì có thế mới tôi thôi. Ai what the fuck. Ôi chả vào nó được ca máu rồi luôn. Ôi rồi ôi. Cạn lời. Nữa là cậu thần chiến tranh này cực kỳ mạnh. Quá là mạnh luôn á. Rồi. Giờ chết sớm. Đành phải xem anh em chiến đấu thôi. Lặng lẽ. Để em lùi bước về sau. Để nhìn anh chém gọn hơn. Rồi tiếp tục nào. Vừa rồi là một lát máy lên thùng hàng. Rồi giờ thì hết lát rồi. Ta sẽ tụ dâm nơi khác. Dính nào. Phờ. Đấy mới thấy được một pha. Rồi sao. Tơ đứng yên à. Định lừa ai đấy. Em lừa ai em ơi. Rồi tranh thủ mà
chạy lẹ chết. Rồi giờ thì ai lên đây? Rồi chọn việc gì phải soạn. Thần, chiến, tranh, thủ dâm thì thôi. Cậu có thể nói sinh ra là dành thủ dâm thôi, chạy đéo nổi gì đâu. Xăng vô mà cầm mẫu này đi gì đã bảo là ngu người. Qua đây cô, anh em à, anh em à, hai em luôn ấy, qua đây. Sợ, làm sao mà qua nổi. Rồi em có một thanh niên sau lưng mình luôn. Giờ thì chả việc gì phải xoắn. Rồi các niên ơi, đây này, đây này, ăn đây này, ăn đi. Rồi, mình và thanh niên này đã thành hero. Màn cuối mà việc gì phải xoắn, giờ có thanh niên trả thợ đâu. Bội thì lên đây. Rủ vào ai? Đi đâu? Chạy đâu? Chạy đâu? Chạy đâu? Chạy đâu? Chạy đâu? Chạy đâu? Đi nhà đàn gái. Đâu rồi? Ui rồi. Mình hero rồi. Rất là hổ ba. Rồi mình mới là em lấp ló bên kia. Này em ơi. Đây. What the fuck? Gì này? Mày gì hả? Cu chim. Vào đây mơ cho luôn. Phan luôn. Rồi, win. Rất là tuyệt vời. Cậu này rất là mạnh. Ok, thì clip mình cũng chỉ đến đây thôi. Bạn nào thích video của mình hãy để lại một like, một subscribe cho mình động lực làm tiếp những video tiếp theo. Bye bye, see you in another.